Hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình, Birdman đây. Và hôm nay mình sẽ tiếp tục với một series mà mình nghĩ là mọi người khá là thích. Đó là review cầu thủ. Thì cầu thủ hôm nay của mình đó là một cầu thủ rất đặc biệt. Nó không hào nhoáng, ai không hào nhoáng, không phải là một người sát thủ như Ibrahimovic, không phải là một thủ môn đầy tốc độ như Joe Hart, mà anh ấy lại là Thiago Alcantara, người Anh thì phải, trong gia đình Alcantara. Thực sự tại sao mình lại review anh này? Có thể các bạn thấy thì anh ấy không có gì đặc biệt để review đúng không? Đó, Alcantara của mình là trong trạng thái là cộng 4, thẻ cộng 4 và thuộc team of the week. Nhưng mình cảm thấy là Alcantara rất là ấn tượng ở khâu phòng ngự và đặc biệt là khâu tấn công. Thì đây là một số những gọi là những cái gì tổng quan về Alcantara. Thì khi đá CDM thì Alcantara sẽ ở mức thẻ cộng 4, CM cũng như CB sẽ là cộng 3, CAM, RB và LB sẽ là cộng 2. Ngoài ra những chỉ số nổi bật là chuyền dài 93 này, chuyền ngắn 96 này, nhãn qua chiến thuật 92. Đặc biệt đó chính là kiểm soát bóng đến 98, đá phạt 77, tạt 79, dây bóng 92, khả năng thăng bằng 89. Anh này rất là khó kiếm pen. Ngoài ra là đây là những chỉ số về chiều cao cân nặng. Thì Alcantara cao 1m74, 5'9", nặng 70 cân. Và tấn công trung bình và phòng ngự trung bình luôn. Các skill move thì sẽ skill thứ nhất là xoay comba và gấp bóng, ăn mừng là post up. Ngoài ra có những chỉ số ẩn là lăn xả, tinh tế và những cú sút ngoài vòng cấm. Đó là những thông tin sơ bộ về Alcantara, anh thuận chân trái. Thì mình sẽ không lằng nhằng nữa và vào đấu thử một trận VSOTech. Chết nhầm, head to head cho anh em nhé. Ok. Bởi vì là nếu mà đấu VSOTech thì Thiago sẽ không có đất diễn đâu. Bởi vì đơn giản là nó sẽ chỉ xoay quanh tiền đạo mà thôi. Đó. Thì mình nghĩ là đương nhiên là mình nghĩ là trong trận này Thiago không thể ghi cú đúp như kiểu Ibra trong cái review trước đâu. Ủa, mình sẽ phải đấu với một người mạnh đấy, mình đoán thế. Tại vì đây là đội hình mình gần như full team of the week rồi. Vâng. Ui, ông ấy lắm con Tottenham vậy. Đang mặc quần áo Chelsea. Ok, mình sẽ để là cân bằng nhá. Ok. Đây rồi. Đội trưởng của mình cũng là Alcantara luôn. Đó, các bạn thể thấy khả năng truyền rất tốt. Khi mà truyền ngắn lên đến 96 thì phải. Và khả năng truyền giữ bóng lên đến 98. Và đó là pha đánh đầu của Ibrahimovic. Và nó xuất phát từ tình huống mở biên lướt thoáng của Alcantara đấy. Nếu mà bạn nào mà gọi là chịu khó xem thì có thể thấy là người vừa mở biên tình huống, người vừa mở ra một đường truyền, tức là một người mở ra một khoảng trống ấy. Vừa rồi không ai khác chính là Thiago. Đó, các bạn có thể thấy ấy, số 6 đấy. Đó, để các bạn theo dõi cho dễ. Đó, khả năng tinh tế. Vâng, nhưng mà quả đấy không, quả đấy là nó áp sát từ sau lưng. Như kiểu sọc sau sao mình thấy được đúng không? Đó, rất kỹ thuật. Thiago, tại vì đội có chỉ số cao hơn mình thì mình nghĩ chủ động chơi lối chơi tạt cánh đánh đầu vậy. Đây là Noble, người vừa tung ra cú tạt. Vâng, anh không thể tạt được nữa rồi. Fail. Noble thì mình đã đẩy sang đá hậu vệ cánh phải rồi, để nhường gọi là trung tâm hàng thủ cho ông này fan Tottenham thì toàn mấy ông Tottenham. Mình nhường trung tâm hàng thủ cho một trung vệ to đùng, Roy Keane. Rồi ôi, việt vị rồi cu ơi. Thì anh em thể thấy AC Milan là phải nổi bật với phòng ngự chứ anh em. Rồi từng có Baresi và Nesta gánh. Rồi Anderven kiểu mày đuổi mắt. Ôi giời ơi. Đúng ra, thực ra thì mình nghĩ một cái rào cản khiến cho Thiago gọi là khó, gọi là rơi bóng, không biết là gì không. Chỉ có giữ bóng thì cao nhưng mà về cái thể hình thì lại kém. Về cái thể hình rất là kém. Chỉ cao 1m74 mà thôi.
Không được to như là Ibra hay là ấy rồi ôi Sancho ông dê kìa. Thua bá luôn. Khiếp, cái quả dê đẳng cấp thế không biết. Ông dê ra ngoài biên. Thế anh chiếu mét 74 mà thôi. Atatovic rất yếu. Không, ý mình là bảo Thiago yếu ấy, chứ không phải Anna. Anna thì to rồi. Rồi Thiago anh có thể thấy. Phẩm chất truyền dài. Ui giời ơi, vừa mới khen xong. Hiếp review cầu thủ mà đá gà như này anh em đã chửi cho chết nhờ. Nói chung ý là Thiago thì gọi là đóng góp cho mặt trận phòng ngự nhiều hơn. Khi mà có chỉ số ẩn là người ta gọi là cái gì nhỉ? Lăn xả. Die into the tackle ấy. Đấy, mình gọi là lăn xả. Anh em gọi nào mình không biết. Sancho. Chết kìa. Thiago vẫn đang đứng giữa. Rồi đã rồi tạt quả này. Ú không vào. Wow, Johan mà có một pha cứu thua phải nói là đại tài. Ui, mình không tin của quả đấy Johan không. Hoặc là đội bạn kiểu coi thường quá, cứ nghĩ là như thế là auto vào rồi. Úi rồi. Quay nhầm biên, quay nhầm hướng. Không biết là FIFA có cái nút nào mà gọi kiểu là mình điều chỉnh hướng quay không? Đó, những cái quả đấy là phải quay bên phải. Bên phải thì cầu thủ kiểu auto quay sang bên. Không, cái này không phải là một mình Thiago đâu. Mình điều khiển nó rất hay bị thế. Hoặc đơn giản là mình điều khiển ngu. Mình ngu đúng không? Mình biết là mình ngu mà. Anh em không cần phải bảo là mình không có bảo mình đã hay. Sàn chó 2-0 rồi nhá. Ok, an toàn rồi thì đây thì mình nghe sẽ là diễn của Alcantara khi mà mình sẽ đẩy team về phòng ngự vậy. Thì khi mà phòng ngự thì mình sẽ cần những pha phản công. Và đặc biệt chính là những cái bạn mà over thấp ấy. Các bạn chỉ còn bỏ ra khoảng 145.000 thôi. Các bạn có thể giới cho mình một con Thiago với chỉ số 86 rồi. Thì các bạn nào mà đội hình yếu ấy, đội hình khoảng tầm 81, 82 đấy, và có điều kiện ấy, cày các thứ ấy, thì mình mua con này về này. Vì con này truyền giải tốt lắm. Đó, anh có thể thấy truyền rất tốt. Nhưng mà quả vừa rồi Iva lại hơi tù. Đó. Nhưng mà chỉ có một cái là anh em nên là sắp xếp cho Alcantara được đấu với cả, tức là được thi đấu với những mẫu tiền vệ to một tí. Tiền vệ đội mình thì lại hơi thấp, hơi bé, mà tiền đạo thì lại siêu to khổng lồ ấy, như kiểu là đầu to, gọi là ngực teo, mông to, đầu to mông to nhưng mà ngực thì lại teo, như kiểu Argentina vậy. Argentina thì là đầu to nhưng mà mông thì lại nhỏ. Ok, vậy như trận này mình thắng rồi đúng không? Thiago như kiểu người hùng thầm lặng vậy, anh chả làm cái gì cả. Ok, hết rồi. Hết trận chưa? Hết trận rồi, mình sẽ cho Alcantara sút thử một quả xa nhá. Hết giờ rồi, mày không để cho Alcantara sút quả được à? Ok, mình nghĩ mình sẽ đấu thêm một trận nữa. Trận Alcantara tỏa sáng vẫn chưa được nhiều lắm. Mình sẽ đấu thêm một trận nữa. Thực ra này không phải là do Alcantara không thể tỏa sáng, mà do mình đáng ngu quá. Ok, vậy đã có một người mua của mình rồi. Mình đã bán Forsberg và Bruno Fernandes rồi. Bruno Fernandes là một tiền vệ khả năng làm bóng tốt. Nhưng mà mình thì gọi là đang đấu này rồi, mình sẽ phải gặp những người gọi là 9x. Tôi chết rồi. Như ông này mạnh lắm. Ôi rồi tận 89 cơ. Ok, ôi đấy, ông này cũng có Thiago này. Mình đã bảo rồi, con này ngon lắm, ai cũng thích con nó mà. Thật sự luôn đấy, con này ngon mà. Đây. Mình đang gọi là mặc bộ quần áo màu trắng. Nhìn trông khá giống như kiểu bộ quần áo của Juve Bayern cộng lại vậy. Ui, vâng rất khéo. Nô bè lên tạt cho anh Hà Lan. Ui, tạt kinh vậy. Ok, hình như cũng xuất phát từ một pha mở bóng của Thiago thì phải. Mình nhớ không nhầm, bởi vì là Thiago mình xếp đá trung lộ mà. Xếp đá phòng ngự bên phòng ngự ở giữa. Úi dồi ôi, trung vệ đội không, từng là trung vệ đội trưởng Brook. Thiago. Đó. Anh ấy là người vừa cướp bóng nhưng mà thể hình và chân thì lại quá ngắn. Thành ra pha vừa rồi không thể truyền dài hiệu quả cho Ibra được. Chân ngắn quá. Đấy, anh em thấy không? Chân rất ngắn. Thế nên mình bảo là phải xếp cho Thiago đứng cạnh mấy ông to to.
Không, chân ngắn quá, không có chuyền được. Chuyền đấy. Ôi rồi ôi, cái quả chuyền này thì Ibra lại chả chạy. Đi nào. Nào, cái ông này. Ibra trận này hơi lười chạy. Lười chạy nên là mới không đá được. Anh em nên sóng cho mình những cái con nào mà tích cực di chuyển vào, chứ Ibra lười di chuyển lắm. Con chị đi đâu đâu. Cả trận cứ đóng đinh đóng cột trên cùng. Ibra. Rồi, lên đi. Đó, khi mà phạt góc ấy thì mình nghĩ là anh em nên chuyển từ phòng ngự sang tấn công. Ui dồi ôi, anh đánh lâu này thì anh bắn nhà bắn cửa rồi có đâu. Thì lúc ấy sẽ có nhiều cầu thủ lên tham gia tấn công thì nó dễ vào hơn. Đấy, thì những anh em đội yếu nên thế. Ui dồi, hai tài năng chẩu đấu với nhau. Tạt. Wow. Đấy, anh em thử thấy. Một trong những mẹo vì attack nữa mà mình quên nói khi mà đấu Division Rival ấy là những anh em yếu thì nên chơi tạt cánh đánh đầu. Đó, mình chưa nói, có thể mình nói rồi. Đó. Cái điểm đặc biệt mình cảm thấy rất là hay với Alcantara đó chính là anh rất gọi là, tức là như kiểu sụt chết bà rồi. Thôi chết rồi anh em ơi, 2-1 rồi. Thế này bố thủ mộ nó không đỡ được. Thì đó chính là Alcantara có khả năng giữ bóng rất tốt. Trừ những cái tình huống bị đối thủ úp sọt từ đằng sau lưng thì Alcantara giữ bóng rất là tốt đấy. Khiếp, ông cái ông TFT này ông có hai ông tiền đạo tỏ thế. Lukaku với cả Abraham, hai con voi rừng. Hay, ui. Đấy, anh em thấy rất to, rất khỏe. Nhưng mà tạt thì lại gà. Ibra, cái ông này. Brozovic chuyển về. Sancho, Thiago, sút luôn không anh ơi. Sút. Ôi giời ơi. Chỉ số ẩn sút ngoài vòng cấm nhưng mà sút rồi hơi tệ. Hay điểm một rồi. Hơi tệ. Vỗ tay cái gì? Anh vừa sút chấn đấy. Ok, mình vẫn sẽ duy trì gọi là phòng ngự phản công thôi. Đi uống gọi là mở biên. Đó. Đây là lối đá mà mình gọi là Tiki Taka và Chua Chula. Ơi, thấy sơ kill rất chất. Nhưng mà quả dây bóng thì lại hơi gà. Ôi hay quá. Hợp lý. Phá lên, phá mạnh vào. Phá quyết đoán vào cái thằng này. Phá quyết đoán vào. Không phá, cứ như không phá vậy. Phá. Nhưng mà thực ra thì mình cũng nên nói là trừ những tình huống gọi là bắt buộc phải phá ra, anh em không nên phá bóng, bởi vì phá bóng chẳng khác nào một món quà tặng cho đối phương cả. Wow. Ui, một pha solo sục thẳng vào của Brook. Nên nhớ rằng Brook hình như chỉ có 2 sao kỹ thuật mà thôi, mà anh lao kiểu ôi rồi ôi. Anh nghĩ chắc là một phần lý do khiến cho anh ghi bàn được quả này là vì anh to quá. Đó. Thiago mà quả đấy thì mất bóng chắc luôn. Hay. Ui, Ibra. Đó, người vừa chọc bóng là Thiago. Ui, Thiago đối đầu với Thiago. Vâng, và Thiago của mình đã thắng. Sao chứng tỏ Thiago của mình là Thiago thật, còn nó là fake. Ai mua trước? Ok, 3 Sam đã gọi là xử lý tình huống tốt. Tốt. Rồi, rất sơ kill. Rồi ôi, mất bóng luôn ạ. Vừa mới khen đó. Rồi, vâng. Đối phương hơi ngáo, hoặc nói chuẩn hơn là cầu thủ đối phương hơi ngáo. Rồi, Alcantara đâu? Sancho, cái thằng này. Tốc độ ra chậm hơi chậm. Thực ra đấy gần như kiểu điểm yếu tất cả cầu thủ trong đội mình. Đánh đầu đi, đánh đầu. Mình phải xúc quả bóng lên thôi. Rồi, khi mà tiền đạo của mình rất to và cao. Gấp. Chuyện. Rồi ôi, anh em không nên cho Thiago skill, chẳng qua là mình đang gọi là review nên mình phải skill nó thôi chứ. Đấy, anh em thấy chưa? Thiago bên nó cũng gọi là review hộ mình luôn còn gì. Nhưng mà có một điểm mình lưu ý với các em là anh em là nên chuyền gần cho Thiago, bởi vì Thiago có một cái người gọi chỉ số đỡ bóng bước 1 rất tệ. Ok. Và còn cho gì nữa, nhớ mua Thiago nhá. Hôm nay có thể là cái bài review nó không nói được hết tất cả những gì tinh túy nhất của Thiago. Nhưng mà anh em lên mạng tra Thiago một phát, anh em xem phát nghiện nó luôn. Ok. Bye anh em. Birdman đi đây.
sự thì mình cũng không biết là trong video tiếp theo mình sẽ review về cái gì nữa, hoặc mình sẽ làm về cái gì nữa. Anh em nhớ comment chủ đề tiếp theo mà mình làm nhá. Ok, bye bye, bye mẹ đi đây.